con quanh đây nhỉ? Mấy chú cho con ở đây này nhỉ? Lại ở đây này. Mẹ mày đâu à? Nhanh nhanh nhanh. Sao lại ở đây này? Sao đây rồi? Đây rồi. Chó mẹ dẫn đàn chó con này đi ở trên hố này, không chăm sóc được chúng, gầy gò quá. Ôi kìa, khổ thân quá. Chú chó nhỏ mà gầy quá, nhưng mà mẹ chúng mang đi từ sớm này và không chăm sóc được. Bị mối ăn hết được mắt về này, khổ thân. Mình đặt đi đã nhé. Khổ thân những chú chó nhỏ này. Ở đây nắng mưa thì sao có thể tồn tại được nhỉ? Phải dọn dẹp cho chúng. Để chúng có một chỗ nằm nữa được. Khổ quá. Ngoan nhá, ở đây đã nhá. Ra đây nữa, ra đây đã. Ổn đã nha. Đi vào đây. Ở đây nhé. Mình tạm ở đây đã nhá. Tí nữa thì em sẽ đi đón các em đi về. Ở nhà thì điều kiện chăm sóc đã tốt hơn nhé.
Em vẽ xong rồi đây chị, cũng vừa vẽ về tới đây đấy. Chị xem mẫu dưới em đẹp không? Đẹp ngon nhỉ. Năm nay được mùa đấy chị. Chị thấy dứa tàn mẫu đẹp lắm chị ạ. Thơm ngon nhỉ. Vâng. Bây giờ em bán cho chị lấy hết đống này thì em bán bao tiền quả? Vẫn như lần trước thôi chị. Năm ngoái thì em bán 10.000 một quả, năm nay cũng như vậy. Thế bây giờ em đếm hết ra đây cho chị không? Chị cho lên sọt. Không thì để em đóng vào bao, không mà Đóng vào bao cũng được. hoặc là cho lên sọt luôn hả chị? Cho lên sọt đi. Vâng. Thế thì để Em đóng. đếm nhé. Vâng. Em đếm như chị nhé. Này chị về chị bán xô hay là chị lại đem ra chợ đấy chị? Chị gọt ra, chị bán cho họ quả. Bán quả. Sau chị ép nước. Nước thì chị bán lại theo chai à? Hay Nước là chị bán chai. Vâng. Ngon ngọt lắm như thế này. Có một vài quả xanh này thì có lấy không chị? Em cứ để đây cho chị nhé. Những quả này thì em không tính tiền đâu. Quả xanh thì rất đi qua, vấp vào đấy là nó bị gãy ấy. Có một vài kệ kệ bé bé này em không tính tiền em tặng luôn cho chị nhé. Cứ với được ông bán hàng thoải mái như này. Những con bé thì về thì mình có thể ép thêm cũng được. Thì em mình lấy chỗ đi lại. Thế là hôm nay em đếm được 200 quả tất cả chị nhé. 200 quả mà nhân tháng 10.000. Hôm nay của chị là 2 triệu. Chắc là nó chín nữa nhưng mà tầm một tuần sau mới lại chín rộng thì mới bẻ được chị. Nó chín bán bẻ được gọi chị. Trong trang trại cũng còn mít với cả dừa nữa thì nếu mà chị có nhu cầu thì chị cứ lên đây. Cứ bán gì thì gọi chị. Vâng. Chị lên chị mua. Cái gì chị cũng mua. Đi đâu chị ơi? Em chào chị nhé. Chị cẩn thận nhá. Chết rồi. Còn lũ chó nữa. Mà trời sắp mưa nữa. Mình vào lấy sọt đi đón lũ chó về thôi. Trời ơi. Chó mẹ đây nè. Bảo ơi, ra đây nào. Bảo ơi, ra đây nào. Đây, đây. Ngon nhá. Đó, đây cho trông con lên đây à. Như này thì nắng mưa làm sao mà cho con lớn được. Nó còn bị bệnh đấy chứ. Ở đấy ngoan cho nó bú một tí nhé. Ngoan nhá. Tí đưa cả con về nhà chăm sóc nhé, không được mang lên đây nữa đâu nhé. Rồi ngoan này. Biết rồi. Sao lại trốn con đi? Cho con ăn nữa chứ. Trốn cho con ăn đi nữa nhé. Xong là còn đón về nhà nhé. Trốn đi, bạn đi nào.
Đưa cho con về nhá, không đấy là mưa nhá. Trời sắp mưa rồi. Nào, đi về nhà nhá. Về nhà còn bôi thuốc, còn chữa bệnh nhá. Chú chó nó bị nhiều ve ở tai quá. Đi vào đây. Đi vào đây nào. Nào, đi về nhà nhá. Bình tĩnh nhé nào. Ngoan cho mày nhá. Đi về nhà nhá. Đi về đâu. Nhọ nhem hết rồi, nhưng tay toàn đất rồi. Về to quá này. Để ngoan nhá. Chú chó này bị bệnh nặng rồi. Để ngoan nhá. Ngoan nhá, lấy ăn đi nhá.